cái lý của Thiên Chúa. Sáng thế chương 25 tới chương 50. Mầu nhiệm tuyển chọn. Câu chuyện Ê-sau và Gia-cóp. Từ chương 25 tới chương 50 của sách Sáng thế là những câu chuyện về cuộc đời của tổ phụ Gia-cóp và Ê-sau, hai người con sinh đôi của Isaac và Rebecca, và tổ phụ Giuse. Chúng ta sẽ dừng lại ở hai chủ đề chính trong các chương này: mầu nhiệm của sự tuyển chọn và sự quan phòng kỳ diệu của Thiên Chúa. Chúng ta không khỏi ngạc nhiên về sự tuyển chọn của Thiên Chúa. Tại sao Ngài lại tuyển chọn Gia-cóp thay vì Ê-sau, người con trưởng? Xét về phong tục thừa kế của người Do Thái, Gia-cóp là người con thứ, không thể thừa hưởng lời hứa của tổ phụ Abraham và cơ nghiệp của Isaac. Xét về tư cách, Gia-cóp có một nhân phẩm có lẽ tệ hơn nhiều so với anh mình là Ê-sau. Xét về lòng tin, có lẽ cả Rebecca và Gia-cóp đều là những người thiếu tin tưởng vào lời hứa của Thiên Chúa. Dù bà đã được báo cho biết trước rằng có hai dân tộc trong lòng ngươi, hai dân từ dạ ngươi sinh ra và sẽ chia rẽ nhau, dân này sẽ mạnh hơn dân kia và đứa lớn sẽ làm tôi đứa bé. Nhiều nhà thánh kinh khẳng định rằng việc đổi trác quyền trưởng nam qua bát cháo đậu là một việc không bình thường và thậm chí là không thể theo phong tục Do Thái. Theo luật pháp, quyền thừa kế có thể chuyển nhượng cho bất cứ ai, nhưng quyền trưởng nam vốn được gắn chặt với việc chào đời của một người, không thể thay đổi từ người này sang người khác. Vì vậy, có thể nói việc chuyển nhượng quyền trưởng nam của Ê-sau cho Gia-cóp không có hiệu lực trong thực tế. Tác giả Kinh Thánh muốn dùng sự bất thường này để nhấn mạnh rằng đối với Thiên Chúa, mọi sự đều có thể. Và kế hoạch cứu độ của Thiên Chúa hứa với Abraham tiếp tục được thực hiện nơi dân tộc Israel, chứ không phải với dân tộc Edom hay các dân tộc khác thuộc dòng dõi của Ê-sau. Bởi lẽ Ê-sau đã cưới các bà vợ người Hít-tít là những người không cùng trong dòng họ. Ông đã tự tách ra khỏi những ràng buộc của gia đình, và vì thế ông không còn xứng đáng để kế tục dòng dõi của cha ông, tức là làm trung gian chuyển giao lời hứa của Thiên Chúa cho các thế hệ tiếp theo. Hơn nữa, tác giả cũng muốn nhấn mạnh rằng ơn gọi hay mầu nhiệm tuyển chọn đều thuộc quyền của Thiên Chúa. Ngài hoàn toàn tự do lựa chọn ai mà Ngài muốn, không theo ý định và tiêu chuẩn của con người. Nhưng khi Thiên Chúa đã tuyển chọn, Ngài có sức mạnh và quyền năng để biến đổi con người ấy. Điển hình là Gia-cóp, sau khi được tuyển chọn, và nhất là sau 20 năm được Thiên Chúa tôi luyện ở nhà cha vợ là La-ban, Gia-cóp xuất hiện như một nhân vật hoàn toàn mới, chính trực và tín thác. Hành trình đức tin của Gia-cóp. Trong một thị kiến ở Beth-el, Gia-cóp thấy một cái thang nối trời với đất, và ông nghe nhắc lại những lời hứa đã được ban cho tổ phụ Abraham, nhưng Gia-cóp không biết có Đức Chúa đang ngự nơi này. Sau đó, Gia-cóp lấy hòn đá, ông đã gối đầu qua đêm, dựng lên làm trụ và khấn hứa rằng nếu Thiên Chúa gìn giữ ông được bình an, thì ông sẽ trở về dựng bàn thờ kính Đức Chúa. Gia-cóp lại có một thị kiến khác, đó là ông vật lộn với Thiên Chúa tại Peniel. Sau biến cố này, Gia-cóp trở thành một con người hoàn toàn khác hẳn, với một tên gọi mới là Israel, là tên của dân tộc và quốc gia sau này. Sau cùng, khi trở về Beth-el, ông hoàn tất lời thề xây dựng bàn thờ tại Beth-el để kính Đức Chúa. Đấng đã đáp lời tôi ngày tôi gặp bước gian truân và đã ở với tôi trong chuyến đi tôi đã thực hiện. Hai biến cố này chính là dấu chỉ của sự biến đổi trong hành trình đức tin của tổ phụ Gia-cóp. Từ một con người láo cá chỉ biết dùng mưu mô để đạt được những gì mình muốn, thì giờ đây ông đã có kinh nghiệm với Thiên Chúa của tổ phụ Abraham và tổ phụ Isaac. Ông đã gặp gỡ Thiên Chúa và để cho Ngài tiếp tục dẫn dắt. Phần thứ hai, sự quan phòng kỳ diệu của Thiên Chúa. Sáng thế 37 tới 50. Từ chương 37 là câu chuyện rất dài và thú vị về cuộc đời của tổ phụ Giuse. Tổ phụ Giuse đã phải chịu nhiều nỗi oan khiên, bị anh em bán làm nô lệ sang Ai Cập.
bị vu oan giã họa đến nỗi phải vào tù. Thế nhưng Thiên Chúa đã biến những đau khổ này thành cơ may cho cá nhân Giuse khi ông được Pharaoh phong làm tể tướng. Và hơn nữa, đó cũng là cơ may cho cả một dân tộc, vì nhờ ông mà cả một dân tộc được cứu khỏi nạn đói. Đây cũng là lời giải thích tại sao dân tộc Do Thái cư ngụ trên đất Ai Cập hơn 400 năm, và Mô-sê đã giải phóng họ ra khỏi sự áp bức của người Ai Cập như thế nào trong sách Xuất Hành. Cuộc đời của tổ phụ Giuse được nhìn như hình bóng báo trước cuộc đời của đấng cứu thế. Ngài phải chịu mọi nỗi oan khiên, nhưng chính nhờ những đau khổ Ngài chịu mà chúng ta được cứu độ. Quả vậy, hòn đá người thợ xây loại bỏ đã trở nên tảng đá góc tường. Hội thánh hân hoan hát lên lời tuyên xưng này cách đặc biệt trong đêm vọng phục sinh. Phần thứ 3, Kinh Thánh và cuộc sống. Thứ nhất, hành trình đức tin của người Kitô hữu. Những sự kiện và biến cố trong đời tổ phụ Gia-cóp và Giuse cho thấy đức tin là cả một hành trình dài, chứ không chỉ là lý thuyết hay sự vật mà ta chỉ cần nắm lấy một lần là xong. Tin là bước vào mối tương quan gắn kết với Thiên Chúa, mối tương quan mà ta cảm nghiệm, vun đắp và xây dựng xuyên qua những biến cố dọc dài của cuộc sống. Trong hành trình đó, không ít lần chúng ta cảm nhận nỗi khó khăn khi sống đức tin của mình, nhất là khi phải đối diện với những thử thách và cám dỗ. Quả thật, sống đức tin là một cuộc vật lộn với Thiên Chúa, vật lộn với lời mời gọi của Ngài, vật lộn với lý tưởng và những giá trị của tin mừng. Thế nhưng, chính khi chúng ta chấp nhận cuộc vật lộn đau đớn đó, một con người mới được hình thành nơi chúng ta. Và chính lúc này ta mới gặp gỡ được Thiên Chúa qua cuộc sống, nơi tha nhân và trong chính mình. Thứ hai, người Kitô hữu sống trước nhan Thiên Chúa. Trong cuộc sống thường ngày, người tín hữu được mời gọi tập sống trước nhan Thánh Chúa, sống theo lương tâm ngay thẳng, sống theo lời Chúa. Khi phải chịu cay đắng vì thử thách, vì hiểu lầm, vì oan khuất mà chẳng biết trông cậy vào ai, chẳng còn ai tin mình, thì chỉ còn có Thiên Chúa, đấng xét xử công minh, sẽ trả lại sự công bằng và trong sạch cho chúng ta. Những đau khổ mà chúng ta đang phải gánh chịu sẽ không bao giờ là vô ích. Chúa có mục đích cho tất cả những thử thách của chúng ta. Sự đau khổ và bất công tự nó không có ý nghĩa, nhưng Thiên Chúa có thể làm cho nó trở nên có giá trị. Trong tay Ngài, đau khổ sẽ có mục đích và ý nghĩa để mang lại những giá trị cao cả hơn cho chính mình hoặc cho người khác. Thứ ba, người Kitô hữu tin tưởng và phó thác nơi Thiên Chúa. Người Kitô hữu được mời gọi tin tưởng và phó thác nơi Thiên Chúa trong mọi hoàn cảnh, đồng thời luôn luôn kiếm tìm và thi hành thánh ý Thiên Chúa. Bởi lẽ đó chính là nẻo đường cứu độ và bình an. Thiên Chúa, đấng đã giữ lời hứa với tổ phụ, không phải vì khả năng hay tài đức của các ngài, nhưng nó được bảo đảm bằng quyền năng và lòng nhân lành của Thiên Chúa. Vì thế, chìa khóa của người tín hữu là không bao giờ ngừng tin tưởng rằng Chúa sẽ định liệu và cứu vớt, và niềm tin đó sẽ trở nên rõ ràng trong cuộc sống của chúng ta khi chúng ta lớn lên trong đức tin và sự vâng phục. Thứ 4, Thiên Chúa tha thứ và quên đi ngay cả khi chúng ta không thể. Tổ phụ Giuse dường như đã quên hết và tha thứ cho tất cả những việc mà những người Anh đã làm với ông khi còn ở quê nhà. Dưới cái nhìn của đức tin, thì với Giuse không phải các anh đã bán ông đến Ai Cập, nhưng là Thiên Chúa đưa ông tới đây. Người đã đặt Giuse làm cha của Pharaoh, làm chúa tất cả triều đình và làm tể tướng trên khắp cõi Ai Cập. Tổ phụ Giuse đã không chấp tội họ vì bán mình làm nô lệ ở đất khách, nhưng qua đó ông nhận ra sự quan phòng kỳ diệu của Thiên Chúa. Có lẽ không gì có thể bù đắp cho sự cay đắng mà Giuse đã phải chịu trong 13 năm tù và nô lệ tại đất Ai Cập. Nhưng qua ân sủng và tình thương của Thiên Chúa, mọi sự đều được biến đổi
vì Ngài có quyền năng rút từ sự dữ ra sự lành. Cũng như chính nhờ hy lễ của Chúa Kitô trên thập giá, Thiên Chúa đã tẩy xóa mọi tội lỗi của chúng ta. Như Thiên Chúa đã tha thứ cho chúng ta cũng có thể tha thứ cho chính mình và cho những ai đã làm tổn thương mình. Nelson Mandela đã từng bị giam giữ và xúc phạm nghiêm trọng trong suốt 27 năm trong tù. Đến khi ông trở thành Tổng thống của Nam Phi, ông đã mời 3 người cai ngục từng canh giữ ông trong chốn lao tù đến gặp mặt. Khi Mandela đứng dậy cung kính chào 3 vị khách này, thì mọi người có mặt và trên toàn thế giới đều phải tĩnh lặng và kính phục ông. Ông nói, khi tôi bước ra khỏi phòng giam của mình, đi qua cánh cổng nhà tù để được tự do, tôi đã hiểu rõ ràng rằng nếu không thể để nỗi đau của riêng mình và oán giận ở lại đằng sau, thì tôi vẫn mãi còn ở trong tù. Tha thứ cho người khác cũng chính là tự cởi trói cho chính mình.